Và đó chính là 5 ưu điểm và cũng như là 5 khuyết điểm mà theo mình anh em cần biết trước khi xuống tiền mua người bạn Zone Test 368G này nha. Hello anh em. Bữa giờ thì đa số toàn là clip mà mình đi phượt nè, đi du lịch này ha mọi người ha. Chưa có một cái review chi tiết nào về cái người bạn mới Zone Test 368G này hết. Thì hôm nay sẽ là một clip mà mình sẽ chia sẻ những ưu và nhược điểm, những cái lưu ý cho mọi người ha. Thì lý do cơ bản là mình cần đi một cái tour dài như vậy, thì tất cả những cái ưu và nhược điểm của con xe này nó mới có thể bộc lộ ra hết. Thì lúc đó mình mới có thêm thông tin cũng như là những cái chi tiết để mà mình chia sẻ với mọi người ha mọi người. Ok, rồi đầu tiên thì anh em mình nói về nhược điểm trước đi ha. Thì nhược điểm đầu tiên mà mình cảm thấy rất là khó chịu trên cái con Zone Test 368G này, đó chính là vì cái xe này nó quá thông minh mọi người. Có nghĩa là khi mà mình tắt máy, mình ấn cái nút này nè, mình ấn giữ mình tắt máy thì nó sẽ tự động khóa cổ luôn ha anh em. Đó có nghĩa là gì, là khi mà mình tắt máy thì nó sẽ tự động bật cái lẫy ra một cái cạch, nó để đó nó chờ. Nếu như mà mình chỉ cần xoay cái cổ lái vô cái góc thôi là nó sẽ khóa một cái cạch luôn, khóa cổ luôn. Thì nếu như trong trường hợp mà anh em gửi xe ở những cái bãi xe trong công ty chẳng hạn, mà bảo vệ có lỡ dắt giờ xe vậy đó, nó khóa một cái kịch cái rồi là xong, cứng nhắc ở đó luôn ha mọi người ha. Thì đó là một cái mà mình cảm thấy là nó khá là bất tiện. Bởi vì sao? Bởi vì thứ nhất là nó tự khóa cổ như vậy. Cái thứ hai, nếu như mà trong trường hợp mình muốn tắt máy mà mình không khóa cổ thì chỉ có duy nhất một cách là mình để luôn xe có điện như vậy luôn, mình không tắt máy, mình đi ra khỏi xe cách đó khoảng 1-2 mét gì đó, và khoảng vài giây, sau đó vài giây thì xe mới tự tắt máy. Thì lúc đó nó sẽ không khóa cổ ha mọi người. Rồi, nếu như nói về cái vấn đề mà xe tự khóa cổ như vậy thì sao? Thì thật sự mà nói, tuy là nếu như xét về nếu như cái việc đó nó có diễn ra thông dụng hay không, thì cái việc mà người ta dắt cái xe của mình, các chú bảo vệ lại dắt giờ cái xe của mình, đó là một việc rất là hiếm hoi và hy hữu. Bởi vì xe của mình là xe mô tô thì phần lớn là các anh các chú cũng rất là ngại, không có dám đụng vô. Thường là sẽ chỉ cho mình luôn một cái chỗ nào đó để mà mình có thể đậu xe được, mình để xe đó và để yên ở đó luôn, người ta không có đụng tới ha mọi người. Nhưng mà vẫn sẽ có trường hợp rủi ro. Nhưng cái mình muốn nói ở đây, cái phiền nhất đó là trong cái quá trình mà mình làm điện nha anh em. Đó là vì nó không như các xe khác. Ví dụ như những xe khác đó là có thể bật máy lên, dừng xe tại chỗ đề máy, xong rồi thì mình test, mình gắn những thiết bị điện như là màn hình hay là đèn chợ sáng để mà mình test coi là nó sáng đủ hay không, rồi căn chỉnh góc ghiếc các thứ. Thì con này mình vẫn giống đứng lên, mình đề máy lên được, ok bình thường. Nhưng mình tắt máy không được, mình tắt điện không được. Như những xe khác có thể là họ sẽ chỉ cần tắt cái chìa khóa đi thôi để nó bảo vệ điện của mình không có bị gọi là tốn quá nhiều điện áp chẳng hạn, thì con này làm không được. Rồi người ta muốn cho như cái đoạn mà mình để xe bên SGS Workshop anh Vũ Tuấn Trần á, thì phải gọi là khá là phiền khi mà các anh em phải cứ đi chìa khóa lại gần để mở điện lên, đề lên, rồi test xong thấy không ổn, cần tắt điện để mà tăng chỉnh, để mà chỉnh sửa đèn này kia thứ. Tại vì cái đèn nó rất là nóng ha mọi người ha. Rồi đi dây cái thứ nữa đó, căn chỉnh xong cái phải lại tắt máy, xong phải cầm chìa khóa đi xa thiệt là xa để cho nó tự tắt máy, rồi mới hoành lại làm tiếp, để không có cái việc mà mình lỡ mà mình quay cái cổ xe, mình tìm cái góc trống nếu mà mình làm xe á, nó sẽ bị khóa cổ thì rất là phiền. Đó thì nó rất là bất tiện luôn. Theo mình thì cái đó là nó khá là bất tiện. Cho nên nó là thật sự mà nói thì với vài anh em đi Zone Test 368G chung, mấy anh em cũng chia sẻ là thật sự là thấy cái việc đó nó cũng hơi bất tiện một xíu. Nhưng mà cũng phải chịu thôi, tại vì xe của mình đâu có cái núm vặn ổ khóa đâu, nó chỉ có mỗi cái công tắc này thôi ha mọi người. Đó thì đó là cái nhược điểm đầu tiên, theo mình đó là một cái nhược điểm ha mọi người ha.
Rồi tiếp theo là cái nhược điểm thứ hai. Thì nhược điểm thứ hai này nó không chỉ là của phiên bản V2 này mà là của chung quy của cái dòng Zontech 368G này nói riêng và cả Zontech nói chung, đó chính là về phần màn hình. Tuy là mình có thể kết nối điện thoại với màn hình của xe thông qua ứng dụng là Zontech Smart, là mình có thể mở map này kia các thứ hiển thị lên trên này luôn, rất là đẹp, rất là ok, rất là xịn sò luôn. Nhưng mà nó bị một vấn đề là mình không tắt cái màn hình của mình đi được. Nếu như mình tắt cái màn hình của mình đi thì nó chỉ giống như là cái hệ thống Honda Racing đó mọi người, là nó chỉ hiển thị cái mũi tên chỉ đường thôi chứ nó không có hiển thị cái map lên đây ha anh em ha. Nhưng mà đó, nó là một cái mà mình cảm thấy nó rất là tiếc cho cái Zontech, là vì nó không như vậy. Chứ nếu như mà có thể tắt được màn hình điện thoại, chỉ mở cái ứng dụng bản đồ nó hiện lên đây đó mình đi, thì thật sự mà nói là anh em mình đi phượt, đi vô tư luôn, cái bản đồ nó tắt đùng luôn, đi tới đâu luôn ha mọi người ha. Đó, nhưng mà thật sự mà nói là nó không có được cái đó nên khá là tiếc. Rồi cái con này á, thì vì là hack màn hình á, cho nên á là mình mở YouTube trên này nó hiện lên đây được luôn nha anh em. Đó, cho nên á là mình cũng không hiểu. Tức là cái màn hình này rất là ngon nhưng mà nó chỉ bị đúng một cái nhược điểm duy nhất là nó lại không có hiển thị được trên đây khi mà mình tắt cái màn hình, mình khóa cái màn hình của cái điện thoại mình đi ha. Thì đó là cái nhược điểm chung của cả V1 lẫn V2. Đó thì hy vọng là sau này Zontech có thể sẽ update lên được một cái gì đó nó ok hơn, và thậm chí có thể làm được cả Apple CarPlay hoặc Android Auto lên trên đây thì phải gọi là quá tuyệt vời luôn ha mọi người. Nói với cái màn hình này mà được Apple CarPlay Android Auto là gọi là perfect của perfect luôn ha anh em ha. Đó. Rồi chung với cái nhược điểm thứ hai này, nhưng mà đây sẽ là cái phần riêng của Zontech V2 thôi, đó chính là hiện tại trên app Zontech Smart vẫn chưa có phiên bản Zontech 368G V2 của tụi mình ở Việt Nam. Đó là phiên bản gọi là ghế thấp thôi mọi người ha. Cái xe của mình bản V2 là bản low seat, ghế thấp, phù hợp với thể dạng người Việt Nam mình hơn chẳng hạn đó. Còn phiên bản V1 đó là bản high seat, là ghế cao. Thì hiện tại trên app chỉ hiển thị được lên là 4 dòng xe 4 màu của phiên bản high seat là bản V1 thôi, còn bản V2 thì chưa có. Và cái ở bản V1 á, thì nó lại là một cái ưu điểm là mình có thể mở khóa, mình mở cốp, mở nắp xăng vân vân này kia thứ, tìm xe thông qua cái app Zontech Smart đó của phiên bản V1 luôn ha mọi người. Còn phiên bản V2 hiện tại là đang chưa làm được bất cứ thứ gì hết, chỉ kết nối rồi mình hack lên màn hình rồi mình tắt màn hình gì kia thôi. Còn hiển thị tất cả những thông số xe hay là mở khóa từ xa hay là tìm kiếm hay gì vân vân là phiên bản V2 chưa có. Thì thông tin thứ nhất mà mình tìm hiểu được là thứ nhất trên app đang không có cái version cho phiên bản V2 này. Cái thứ hai là bên hãng báo cho mình thông tin đó là khi mà hỗ trợ thì cái ảnh hỏi bên phía Zontech Trung Quốc thì công ty mẹ trả lời là cái module mới trên phiên bản Zontech V2 là một module mới hoàn toàn so với V1, và ở thời điểm hiện tại nó vẫn chưa tích hợp và chưa thích nghi được hoàn toàn với cái nhà mạng ở Việt Nam để có thể tiến hành thực thi những cái thao tác đó. Cho nên thì vẫn trả lời với mình là sẽ chờ một khoảng thời gian các chuyên gia của Zontech bên Trung Quốc sẽ qua Việt Nam để kiểm tra cũng như là cùng làm việc lại với cái nhà mạng ở Việt Nam như thế nào đó để mà có ra một cái phiên bản cập nhật mới cho những cái chiếc xe sau, những cái lô sau khi về để có thể tích hợp và sử dụng được. Cùng với đó là nếu như được thì sẽ có những cái phiên bản update dành cho những cái anh em đi trước, những cái V2 mới mà chưa sử dụng được ha anh em ha. Thì đó là một cái mình rất là tiếc, thật sự mà nói rất là tiếc. Chứ nếu như mà được thì cũng phải gọi là quá perfect luôn. Tại vì do cái con xe này như hôm bữa mình có chia sẻ là cái chìa khóa của nó chỉ là một cái nhìn như đồng hồ chứ nó không phải là remote, nó không có bất kỳ một cái nút bấm gì hết á. Ví dụ như anh em muốn tìm xe hay như thế nào bấm kêu biết nữa, mình tìm xe là vô phương luôn, chỉ có tìm thông qua app trên xe thôi, app của cái app Zontech Smart thôi ha mọi người ha. Đó khá là tiếc, và hy vọng là hãng sẽ có thể có được cái bản cập nhật mới càng sớm càng tốt để tối ưu hơn cho các anh em mà chơi xe ở Việt Nam. Tại vì giờ cái cộng đồng Zontech 368G nó cũng đang ngày càng phát triển, và cái bản V2 nó cũng rất là phù hợp cho cái thể trạng người Việt Nam mình, và cũng rất là nhiều người quan tâm rồi. Rồi tiếp theo một cái nhược điểm thứ ba mà mình cực kỳ khó chịu trên cái Zontech 368G V2 này,
đó chính là về hệ thống chân chống của nó ha mọi người ha. Cái chân chống nghiêng và chân chống đứng. Chân chống đứng thì ok, nhưng mà bị cái là nó không có cái xe của mình đang không có cái cao su, thì mình không biết là do xe Zontes nó không có hay là hãng quên gắn cho mình, nhưng mà là không có cái cao su đệm lại. Khi mà mình đang nhận chống đứng mà mình dắt xe xuống thì cái chân chống nó sẽ đập lên trên cái phần cơ khí kim loại ở trên một cái cành, nghe nó rất là to và rất là xót luôn ha anh em ha. Còn về phần chân chống nghiêng thì nó đang bị một cái là cái phần chân nhô ra, để cho mình tiện mình thò chân xuống mình gạt chân chống nghiêng ra, mà cái phần nhô ra một xíu nó lại đang nằm khuất ở dưới cái đồ gác chân của người ngồi trước, cái đồ gác chân phụ trợ để mà mình có thể chạy đứng anh em, thì nó nằm khuất ở dưới đó, là khi mà mình muốn thò cái chân xuống gác là rất là cực luôn. Và cái chuyến vừa rồi là mình xém ngã xe một lần, lý do là đứng ngay một cái dốc mà mình cứ khều hoài, mình thỏ chân mình khều mình gạt hoài luôn mà nó không ra được cái chân chống nghiêng để mà mình có thể dựng chống xe ha mọi người. Đó là một cái điều mà mình rất là khó chịu luôn. Tiếp tục nói về phần chân chống thì nó có một cái thông tin nữa nha mọi người, là cái phiên bản V1 với V2, hai cái chân chống nghiêng nó khác nhau. Và có một cái mà khiến cho anh em tụi mình gọi là sức bất sang mang và gọi là tốn rất là nhiều tiền luôn, đó chính là khi mà tụi mình đặt mua những cái miếng lót chân để mà mở rộng cái mặt chân chống, để mà mình có thể chống chân ở những cái địa hình nó xấu thì nó sẽ làm tăng thêm cái độ vững chãi của xe nè, cũng như là mua thêm một cái miếng extra để mà mình có thể kẹp vào cái phần nhô ra để mà mình gắn lên trên cái chân chống nghiêng để mà mình có thể thò chân xuống mình gạt ra cho nó tiện hơn á. Thì phiên bản V2 nó hoàn toàn khác với V1 và nó gắn không được. Mà trên Shopee đa số tụi mình tìm đều ra là phiên bản 2 seat là của V1 thôi, chứ không có V2. Thì thật ra là gần đây mình mới tìm được, mình mới nhắn hỏi luôn trực tiếp shop là bây giờ bạn có dành cho phiên bản V2 hay không. Xe tôi là xe bản low seat ghế thấp, bản V2 chứ không phải V1. Bây giờ bản V1 tôi không có gắn được, thì bên đó mới lục lại và mới thêm cái sản phẩm mới lên trên giỏ hàng của sàn Spare để cho mình có thể lên mình đặt lại ha anh em. Đó cũng là một cái điều mà mình lưu ý, nên có nghĩa là đồng nghĩa với việc là không phải cứ sản phẩm nào, đồ chơi nào Zontes 368G ở trên Shopee hay Lazada mình mua về thì nó cũng có thể gắn được cho xe của mình ở phiên bản V2 nha anh em nha. Đó chính là về cái phần nho nhỏ này thôi mà nó cũng khiến mình khá là tiếc. Mình cũng không hiểu tại sao hai cái chân chống của cái phiên bản nó lại khác nhau như vậy nữa. Rồi tiếp tục với cái vấn đề đồ chơi thì thêm một cái mà mình dính xương nữa, đó chính là về cái phần giá đỡ màn hình GPS ha mọi người ha. Thì trong cái clip trước mà mình đăng, khi mà mình lên một vài món đồ cho con xe này, cho người bạn mới này, thì mình có lên một cái thanh giá đỡ GPS mua ở bên Tùng Cata. Thì mặc dù là nó vẫn gắn được cho con xe này thôi, nhưng mà nó rất là kiểu như là nó không có vừa hoàn toàn một cách ok, mà nó sẽ hơi chật đó mọi người, nó bị cứng á. Mình gọi là mình phải cố gắng mình nhét vô thì mới gắn được. Và nó sẽ bị một cái nữa là cái thanh ngang ở trên nó nằm quá sát cái màn hình, nhưng mà mình có chia sẻ, cho nên bắt buộc là mình phải đặt một cái bộ khác nó dài hơn đó, như thế này thì mình mới gắn được cái màn hình GPS của mình để mà mình sử dụng khi mà mình đi đường thôi mọi người ha. Đó là thêm một cái mà anh em cần lưu ý về những cái việc mà mình dự định mình sẽ mua đồ chơi này kia lặt vặt cho con Zontes 368G này, thì anh em phải cực kỳ lưu ý khi đặt trên Shopee hoặc là Lazada, là mình cần phải nhắn hỏi trực tiếp luôn là bây giờ cái đó tôi muốn đặt nhưng mà nó có xài được cho phiên bản low seat hay không. Nếu được thì mình hãy mua, còn không thì nhờ nó cho mình một cái link khác sản phẩm tương tự để dành cho phiên bản low seat để mình có thể mua về mình xài cho được, để đỡ tốn tiền và không có bị dính xương giống như anh em tụi mình nha. Đó là một cái thông tin mà mọi người cần lưu ý. Ok, rồi thêm một cái mà mọi người cần lưu ý nữa, thì như mình đã từng chia sẻ thì cái này mình không biết nó là ưu điểm hay là nhược điểm, nhưng với mình thì nó không quá quan trọng. Đó chính là về hệ thống phuộc sau của con V2 này, nó không có bình dầu rời và nó chỉ còn có cái mức tăng chỉnh như là hình như theo mình biết là nó chỉ còn tăng chỉnh cái độ cứng của lò xo thôi, chứ nó không có còn gọi là chỉnh được cái compress rebound hay gì nữa hết á. Mình thì không quá rành về phuộc nên mình
không biết nha anh em, nhưng nói chung năm nay là không có cái bình dầu, không có bình dầu rời, mà mình sẽ hạn chế trong cái việc gọi là cân chỉnh phuộc hơn. Thì đối với bản thân mình thì đúng là đi một người phuộc nó sẽ hơi sốc một xíu, nhưng mà đi hai người thì nó cực kỳ êm và cực kỳ ổn định. Nó không hề có bất kỳ một cái hiện tượng nào gọi là vẫy đuôi hay là nảy đuôi hay là đi đường xấu gì hết. Thì mà với cái gọi là trọng lượng trung bình mà hai vợ chồng mình cùng với cái thùng top ở đằng sau mình đi thì nó sẽ loanh quanh đâu đó khoảng tầm 170 kg. Thì đối với mình là nó vẫn ổn định, vẫn ok nha mọi người nha. Còn nếu như đi một mình với mình gần 100 kg thì đúng là nó có hơi sốc một xíu, nhưng mà mình cảm thấy nó vẫn ổn. Bởi vì nếu như đi một người mà nó vẫn êm ái giống như đi hai người thì điều đó đồng nghĩa với việc đi hai người thì phuộc sẽ rất là mềm và nó sẽ không có êm, không có nhàn cho mình đi nữa, mình sẽ đi rất là mệt, rất là khó chịu. Thì nếu như mà anh em gọi là biết căn chỉnh nhiều á, thật sự người mà rành về phuộc biết căn chỉnh nhiều á thì mới có thể gọi là đi một người căn chỉnh do cái mức đó để đi một mình, rồi đi hai người mình chở thêm người gì đó mình mới chỉnh lại nữa trước khi đi để đi được hai người. Thì đó, cái đó nó chỉ cần thiết cho những anh em nào mà gọi là chuyên nghiệp đi ha, gọi là có chuyên nghiệp và gọi là biết những cái đó để chỉnh thôi. Còn với như mình không rành về những cái đó, bản thân mình thì mình không rành, cho nên mình cảm thấy nó không phải là nhược điểm với mình, nhưng có thể nó sẽ là nhược điểm với những người khác. Đó, cho nên cái thông tin này thì mình không có liệt kê vào danh sách những nhược điểm của con xe ha mọi người ha. Rồi, nay đi qua ô tô salon của anh Nguyên Tư Phú nè, rất là đẹp luôn. Mà mình qua mình tranh thủ mình edit tiếp cái vlog kia. Bây giờ nếu như mọi người xem clip này chắc là mình đã lên cái vlog đi du lịch tập 2 rồi. Là để mình vô rồi mình sẽ review tiếp, mình sẽ chia sẻ tiếp những cái thông tin về những cái nhược điểm của con xe này ha mọi người ha. Trời ơi, một chiếc Fortuner quá trời đẹp luôn, Ken Span anh em ơi. Một chiếc máy xăng 7 chỗ nha. Nay qua seeding cho mình Nguyên kiếm tí tiền ăn cơm nha mọi người. Trời ơi nó đẹp, mơ ước một thời của mấy anh em tụi tôi. Con này hao xăng ngon thì mình không biết ha mọi người ha. Quay vòng trời ơi nó bén gì đâu. Con này chắc đâu đó đời 2015 2016 gì đó anh em. Mà nhìn trời ơi nó keng ta nói. Anh em nào mà có nhu cầu mua xe hơi thì liên hệ anh Nguyên Tân Phú nha. Số điện thoại mình sẽ chèn dưới cho anh em ha. Còn anh em nào mà mê con VF3 của anh Nguyên thì đây nè, đó, thấy không, dễ thương không? Đó. Đây là xe gia đình đi. Anh Nguyên tuyệt đối là không bán rẻ đam mê trừ khi được giá nha anh em. Xe Lego nè đó. Giờ anh em mình đi ăn trưa cái mình về mình review tiếp cho mọi người nha. Bye bye. The next day. Ok anh em, thì hôm qua anh Nguyên xong rồi cũng bận quá không có kịp chia sẻ với mọi người nên bây giờ mình chia sẻ tiếp nha. Rồi thì tiếp theo, cái nhược điểm tiếp theo, nhược điểm thứ tư mà mình cảm thấy khá là tiếc nhưng mà cũng không có quá quan trọng, đó chính là về phần cái ti của cái ben nâng hạ cái cốp của xe mình. Đó chính là phiên bản bên nước ngoài thì cái ti đó nó sẽ được giấu bên dưới cốp luôn, cho nên cái cốp của mình sẽ để được nhiều đồ hơn, để được thêm một cái nón nữa là thành hai cái nón 3/4 ha mọi người. Nhưng mà hiện tại thì không biết ở bên kia tại sao họ lại lắp ráp như vậy, hay là về tới đây Minh Long mới lắp ráp, thì là cái ben để nâng cốp sau của mình lên nó lại là cái ben nằm ở phía trong cốp, cho nên dẫn đến là ngay cái phần cái hộc cốp á, nó sẽ bị cứng. Khi mà mình đóng xuống một cái ben như vậy mình sẽ không để vừa được cái nón bảo hiểm 3/4 ở đó ha mọi người ha. Thì như các anh em đi V1 trước có từng làm là sẽ mở cái cốp ra, tháo cái ben nó ra rồi gắn xuống dưới cái bát ở dưới, thì mình chưa có kịp làm thì có thể là mình cũng sẽ đi làm luôn. Nhưng đó thì đó chỉ là một cái gọi là nhược điểm nho nhỏ ở phiên bản khi mà mình chính thức mình nhận xe ha mọi người đó. Nhưng mà cái nhược điểm này thì nó không quá quan trọng, bởi vì mình có thể gọi là điều chỉnh được, và cái này là hoàn toàn không chế cháo không gì hết ha mọi người. Tức là trong cái phần zin của xe nó có thêm một cái bát nữa, một cái bát thứ hai là cái bát nào ở phía dưới cốp để mình gắn cái ben nâng hạ cốp ở trong đó. Đó thì mình sẽ làm cái đó sau ha mọi người ha. Và cuối cùng nhược điểm thứ 5
theo mình nghĩ nó cũng chính là nhược điểm lớn nhất. Nhược điểm thứ 5 theo mình nghĩ nó cũng chính là cái nhược điểm lớn nhất mà nó sẽ ảnh hưởng phần lớn đến cái quyết định là mình có mua xe hay không của tất cả mọi người. Đó chính là nó xuất xứ từ Trung Quốc ha mọi người ha. Thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là vì ở Việt Nam mình và đa phần mọi người đều có thành kiến và có một cái gì đó cảm thấy quan ngại với những dòng xe Trung Quốc. Và cái thứ hai là cảm thấy quan ngại với những cái chiếc xe gọi là được phân phối tư nhân. Liệu như nó phân phối về rồi nó cảm thấy kinh doanh được thì nó kinh doanh tiếp, còn nó kinh doanh không được thì nó bỏ, nó không kinh doanh nữa, rồi bảo hành bảo dưỡng như thế nào. Thì đó, nó sẽ là một cái câu hỏi rất là lớn và một cái định kiến cũng rất là lớn. Nếu như mà mình có thể gọi là vượt qua được cái định kiến đó, cũng như là mình thật sự hiểu rõ cái sản phẩm mà mình mua nó như thế nào, thì mình mới có thể xuống tiền và đến được với em nó ha mọi người ha. Rồi, chê xong rồi đúng không? Bây giờ là tới những ưu điểm mà mình cực kỳ thích trên chiếc Zontes 368G này nha anh em. Điểm đầu tiên phải nói đó chính là nó nhẹ. Thật sự mà nói, không biết lý do tại sao, tuy là thông số kỹ thuật, chiếc xe này có trọng lượng khô lên đến là 195 kg, nhưng mà đã bao gồm hết tất cả những cái thứ gọi là khung chống đổ vân vân này kia thứ rồi. 195 kg, đổ xăng, bình xăng là 17,5 lít thì nó sẽ nặng lên rất là nhiều khi mà mình đổ đầy bình xăng ha mọi người ha. Nhưng mà mình vẫn có cảm giác là cái phần đầu xe và cái phần thân xe khi mà mình di chuyển, mình lái xe nó rất là linh hoạt luôn ha anh em. Đó thì khi mà mình bán con đĩa 500 đi và mình có một cái quyết định là mình sẽ ok, bây giờ mình sẽ quay trở lại tiếp tục là một chiếc Maxi Scooter, thì đầu tiên giai đoạn đó là mình tìm đến ADV 350 như mình đã từng có sự chia sẻ trước đó. Nhưng mà khi mình ra mình ngồi thử thì mình cảm thấy với mình nó không phù hợp với dáng mình không phải là không phù hợp với dáng mình mà là nó không phù hợp với bản thân mình. Khi mà mình ngồi lên, mình đã từng chia sẻ trước đó là cái sàn để chân của nó quá bè, nó bè quá, mình không cái chân được, mình rất là khó chịu luôn đó. Nhưng mà còn này nè, đó mọi người có thể thấy nhìn đó, không biết cái góc này mọi người thấy được hay không, nhưng mà như hôm bữa mình có chia sẻ là khi mà mình thò chân xuống mình chống chân là nó rất là tiện luôn đó. Thì cơ bản đó là cái gọi là cái ưu điểm lớn nhất đối với mình, đó chính là nó nhẹ. Khi mà mình chơi một chiếc xe, mà tại vì mình chơi hai con cũ, mình không biết lý do tại sao nhưng mà trên con X-Max mình lại có cảm giác như là nó rất là nặng nha mọi người nha. Đó, con X-Max nó rất là nặng. Thì nặng nhất là cái phần cổ lái ha anh em. Đó thì khi mà mình tìm lại một con xe khác, mình tiêu chí mà mình mong muốn nhất là con xe đó nó phải nhẹ, mình phải lái nó cảm thấy nó nhẹ, nó linh hoạt cho mình đỡ mệt. Đó là cái tiêu chí mà mình đặt ra. Thì khi mình đi ngồi thử thì ADV 350 nó cũng đáp ứng được, cái cổ lái cũng khá là nhẹ, nhưng mà mình để chân không được thôi. Mình thấy đứng này kia thứ rồi gắn thêm khung chống đổ nó khá là cồng kềnh với bản thân mình nên mình chơi không được. Rồi khi mà mình qua mình ngồi thử em Zontes 368G này cũng như là đứng này kia các thứ test các kiểu thì mình thấy nó ok, ổn. Thì giai đoạn đó thật sự thì những con Zontes 368G này nó không hề có một chiếc xe test ride nào cho anh em hết, mà mình mượn được một chiếc xe của một anh bạn đang đi cái bản V1, mình lượn thử một vòng. Lúc đó thật sự mà nói với anh em ha, là mình nếu như Minh Long vẫn phân phối phiên bản V1 thì mình khẳng định là mình sẽ không mua. Đó là cái mà mình có thể khẳng định với mọi người. Lý do tại sao? Lý do là vì mình thích cái sự đơn giản. Thì cái dàn cùm nút ở trên cái con Zontes V1 quá trời nút luôn đó, nhưng mà lên cái V2 này nó làm tinh gọn lại, rất là gọn và rất là trực quan. Mình rất là dễ xài và mình cực kỳ ưng ý với cái cùm nút đó luôn đó. Cho nên là khi mà mình sử dụng á, mình cũng thao tác nó cũng nhẹ nhàng hơn, mình sử dụng mình bấm này kia các thứ nó cũng đơn giản hơn rất là nhiều so với cái việc là nó quá nhiều nút để mình phải tìm mình coi cái nút đó, cái nút nào ở đâu này kia ha anh em ha.
Rồi, cái ưu điểm thứ hai là tuy cái con xe này nó khá là to nhưng mà mình cảm giác nó rất là lanh ha anh em ha. Đó, như đi đường mình đang đi giờ này nè, đường xá khá là đông đúc nhưng mà mình đi cũng rất là thoải mái, mình luồn lách, mình vượt xe này kia các thứ nó rất là đơn giản luôn. Đó, không có quá cồng kềnh. Và để thể hiện được cho anh em thấy được cái sự gọi là gọn và đơn giản của con xe này, mình sẽ chèn thêm cho anh em một cái đoạn mà mình test, đó chính là cái ghế cho em bé ha mọi người ha. Hồi trước nếu anh em đã từng xem mình có một cái clip là mình đóng cái ghế inox cho con mình ngồi, là cái phần hai cái chân của cái ghế là nó ôm sát vào cái phần hai bên đùi này của mình đó, của cái con X-Max. Khi mà mình gắn vô là nó ôm sát vô cái phần yên và cái dàn nhựa luôn. Nhưng mà khi mình gác cái chân ghế đó lên lại con test này thì thật sự mà nói là ở hai bên nó còn dư ra đâu đó cả khúc như vậy nè nha anh em. Đó. Đó cho nên đó là cái vấn đề đó là cái bề ngang nó cũng gọn hơn. Và cái thứ hai đó là nó được một cái mà mình thích đó chính là tuy là cái yên nó cao nhưng mà vì nó gọn hơn như vậy cho nên anh em chống chân nó cũng khỏe. Còn cái yên nó bè thì mình chống chân nó sẽ hơi chèn hãng một xíu. Đó, thì tuy xét về thông số kỹ thuật thì yên con này đâu đó là 730mm, còn X-Max hình như là 690, nhưng mà cái mắt nó bè hơn cho nên mình chống chân mình bè hơn, cho nên mình cảm giác là mình chống chân nó mệt hơn và nó cao hơn ha anh em ha. Đó, còn xét về con Zontes thì nếu như anh em chỉ đọc vào cái thông số kỹ thuật, và nhất là những anh em nào mà đang đi X-Max mà có ý định lên Zontes hay như thế nào đó mà nhìn vào thông số kỹ thuật thì có thể sẽ bị choáng ngợp, tại vì mình nghĩ là X-Max có 600 mấy mil như vậy mà nó thấp hơn như vậy mà mình đã chống chân rất là mệt mỏi rồi thì lên con Zontes làm sao chống chân nổi. Thì đây anh em, mình là nhân chứng sống trực quan ha. Bản thân mình từng đi X-Max và bản thân mình đang đi Zontes thì mình có thể khẳng định với mọi người là cái yên của Zontes nó gọn hơn rất nhiều, và thậm chí là nó gọn hơn cả phiên bản V1 luôn. Đó, tại vì bây giờ là Minh Long đã mang về là Zontes V2 là phiên bản low suit dành cho anh em mình ở thị trường Việt Nam, tại vì người Việt Nam mình thì chân cũng không có được dài lắm đó. Còn bản V1 thì nó là phiên bản 2 suit thì nó sẽ hơi cao hơn một xíu. Đó, thì đó là những cái lưu ý cho anh em một phần nữa nha. Hết hồn hết vía, đèn xanh mà không đứng giữa được. Đó thì đó chính là cái ưu điểm thứ hai mà mình cảm thấy, đó chính là cái yên nó gọn hơn, cái xe nó cũng lanh hơn, mình chạy nó khỏe hơn, mình lách dễ hơn. Đó, thì cái này mình không công kích vào bất kỳ dòng xe nào ha mọi người ha. Mình đã từng đi hai dòng xe maxi scooter trong phân khúc 300 phân khối này, cho nên cũng rất là nhiều anh em comment hỏi mình là mình chia sẻ thêm thông tin cho mọi người có một cái thông tin trực quan để mọi người hiểu rõ hơn, chứ cũng không gọi là mình đang đi xe này mình khoái quá là mình dìm mình tân bốc với X-Max hay như thế nào, mình tân bốc con này hay là mình dìm với X-Max hay như thế nào ha anh em ha. Ok rồi, cái ưu điểm thứ ba mà mình muốn nói đó chính là về phần ga điện tử nè, hệ thống cruise control nè, và cái động cơ và cái hộp số mới của con Zontes V2 ha anh em ha. Đó thì mình không biết V1 như thế nào, mà cũng không biết những cái xe khác như thế nào, nhưng mình nói về chiếc xe này của mình đang đi thì theo mình cái ưu điểm này nó sẽ là cái ưu điểm mà khiến cho anh em cảm thấy phấn khích nhất và yêu nhất trên con Zontes 368G V2 này. Bởi vì động cơ của nó cực kỳ êm và cực kỳ mượt, cái sự bước tốc của nó cực kỳ nhạy và cực kỳ nhanh, và máy nó không có bị róc ha anh em ha. Như bây giờ mình đang đi mod T nè, bây giờ mình chuyển qua mod S nè, đó thấy không, vặn nhẹ là lên, vặn nhẹ là lên, thì cái tiếng mà một cái boom nó như vậy là động cơ nó nổ và nó bứt tốc lên, và tiếng là tiếng bô chứ không phải là tiếng máy ha anh em ha. Đó thì cái máy nó vẫn rất êm, rất là mượt và không có nghe tiếng róc giống như là kiểu bị trượt nồi như thế nào đó ha mọi người. Đó là cái mà mình cảm thấy rất là sướng luôn. Cho nên khi mà mình đi tour cũng như là mình đi phố thì mình đi Motte thôi, mình đi rất tàn chill. Nhưng mà mình đi tour á,
trong xuyên suốt 2 cái tour vừa rồi mình đi thì thậm chí có thể nói là mình đi Motte không cũng quá dư với mình thích xe nào là mình vượt xe đó, mình thích xe nào là mình vượt xe đó, bởi vì Motte nó cũng vẫn rất là nhạy và rất là mạnh. Còn thậm chí là lâu lâu mình buồn mình chuyển món S thì thật ra mà nói là bấm một cái tập, mình chỉ cần nhích ra một phát là nó qua hẳn một chiếc xe tải, nhích ra một cái là nó qua một chiếc xe tải, nhích ra một cái là nó qua một chiếc xe tải, rất là easy luôn. Thì nó sẽ khiến cho anh em mình khi mà mình đi tour mình sẽ không có bị mệt ở những trường hợp đó ha mọi người. Mình sẽ có thể dứt khoát hơn khi mà những cái đoạn đường nào mình thấy nó vượt được là mình nhích ra vượt một cách rất nhanh gọn lẹ dứt khoát để đảm bảo được cả an toàn cho mình lẫn cho cái xe mà mình đang vượt. Còn nếu như mà động cơ nó hơi yếu quá thì mình phải ngâm ga rất là lâu thì cái xe nó có thể vượt lên từ vượt qua những cái xe đó thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Tại vì mình vượt xe mà càng vượt càng nhanh càng dứt khoát nó sẽ càng an toàn đó. Rồi và cái nữa là về phần ga điện, chính là vì ga điện nên nó mang lại cho anh em cái cảm giác rất là phấn khích luôn, do nó hoàn toàn kiểm soát bằng điện tử. Khi mà mình mở mắt S ra là nó giống như là nó đưa về cái sức mạnh nguyên bản của con xe này á mọi người. Đó là anh em mình cứ nhích ga là nó đi, nhích ga là nó đi, mà nó rất là bốc luôn. Còn Motte là nó đang gọi là hãm lại một xíu cái lực ga nè, rồi nó sẽ có delay một xíu như là ga cơ nè. Đó thì khi mà xài cái mod S thì nó sẽ mang lại cho anh em một cái gọi là giống như là mình đang ngồi trên một cái chiếc gọi là một con ngựa hoang vậy anh em, nó rất là hoang dã và rất là mạnh luôn đó. Còn khi mà bật qua cái chế độ cruise control thì đây mình set cruise control là nó trên 50 km/h mới set được ha anh em. Đó, giống như bây giờ nếu như mà mình tăng nè, bây giờ đang 51 nè, mình tăng thì mình bấm dấu cộng nè, rồi nó sẽ lên đây 51 nè, rồi 52 nè, rồi bấm cộng cái nữa nó lên 52 nè, bấm cộng cái nữa là 53 nè, bấm cộng cái nữa là 54 nè, là nó sẽ tăng lên từ từ. Còn nếu mình bấm trừ xuống 54 rồi xuống 53, 52, 51, 50 là ngưỡng tối thiểu. Bây giờ mình bấm nữa nè, nó vẫn không xuống ha anh em. Đó, bấm nữa là nó không xuống nha mọi người nha. Đó thì nó sẽ dẫn đến là cái này nó chỉ tốc độ tối thiểu là 50 thôi. Đó, cho anh em một cái thông tin như thế này. Và khi mà mình đi tour xa, ví dụ như mình đi quốc lộ, nó chỉ cho khoảng 50, 60, 70. Thay vì anh em cứ phải giữ ra như vậy, sợ mình không có kiểm soát hoặc là mình lố, mình bị bắn tốc độ, thì mình cứ set như thế này, mình tàn mình chill mình đi thôi, rất là nhàn và rất là an toàn cho bản thân mình ha mọi người ha. Ok, rồi thì ưu điểm thứ tư nha anh em. Ưu điểm thứ tư mà mình muốn nói tới đó chính là hệ thống phuộc của con xe này, phuộc trước và phuộc sau. Thì mình cảm thấy là nó, với mình, nó là một ưu điểm. Nó êm, nó ngon, cả đi một người lẫn hai người. Đi hai người xe cực kỳ đầm, với mình là nó cực kỳ đầm với mình nha mọi người nha. Nó vẫn sẽ có cảm giác là nhúng xuống cái nó lên, nó có một cái sự dao động hơi nhẹ, rồi nó sẽ ổn định lại liền cho mình đi tiếp, đi trên đường xấu. Còn đi trên đường trường như thế này thì gần như là mình không có một cái cảm giác gì gọi là nó nảy cái đuôi hết đó. Nếu như phuộc mà quá là cái xe mình nó sẽ bị nảy, nó sẽ bị lượn như thế này. Và nếu như chạy một con xe nó lượn như thế này liên tục, mình đảm bảo với anh em luôn, đi rất mệt và đi gọi là mình không kiểm soát được. Tại vì cái tầm nhìn của mình nó cũng sẽ lên xuống như thế này ha. Bây giờ cái camera của mình như vậy nè, anh em thử tưởng tượng nếu như mà mình cứ như thế này một cái khoảng đường dài liên tục thì mình làm sao mình có thể lái xe được, nó sẽ rất là mệt đó. Thì nếu như mà cái phuộc nó quá mềm thì nó sẽ bị mệt như vậy. Còn nếu như phuộc quá cứng thì đương nhiên đi đường trường nó sẽ rất là đầm, rất là chắc. Nhưng bù lại đi đường xấu là tất cả những cái gì đó ở dưới mặt đường là nó lên hết trên cái phần mông, lưng, cột sống của mình đó. Thì và cơ bản thực sự mà nói với anh em thì ở Việt Nam mình gần như không có một cái con đường nào gọi là láng mịn o đến mức mà không có một cái gờ hay một cái gì hết anh em. Từ gọi là mặt đường nó rất hơi có cái sự mấp mô nhẹ nè, rồi những cái gờ giảm tốc nè, những cái nắp cống nè, vân vân. Thì khi mà một cái phuộc nó vừa đủ mềm, nó vừa đủ êm ái cho mình
thì mình rất là tự tin khi mà mình di chuyển một cách rất là bình thường qua những cái gờ giảm tốc đó. Mình lướt qua luôn, mình lượn qua luôn, không có cần phải gọi là thắng gấp để mà né nó hay như thế nào hết. Hoặc là mình cần phải mình lạng ra, mình lạng vô mình né những cái nắp cống ha mọi người. Nó có những anh em thì có cái thói quen là mình chạy mình thấy cái nắp cống cái mình phải tìm cách mình né qua, mình né lại để cho nó đỡ đau, đỡ dằn, đỡ sốc. Nhưng mà thì như vậy nào, ví dụ như cái nắp cống ở đây ha, đó, lướt qua rất đơn giản luôn, lướt qua rất nhẹ nhàng luôn đó. Thì nếu như mà cái phục nó cứng quá thì những cái như vậy nó cũng sẽ dội hết lên trên cuộc sống của mình ha anh em ha. Như cái tour vừa rồi thì có thể nói là có một đoạn off-road, thật sự không phải là off-road nữa mà là nói chung là đường đá, đường xấu. Khi mà mình với cô Đăng đi vào trong bãi thùng, tìm đường vào trong bãi thùng thì tuy cái đoạn đường bên ngoài nó đã xây dựng phần lớn rồi, đường đổ bê tông rồi, rất là ok luôn. Nhưng mà nếu anh em nào đã từng chạy trên cái đường bê tông thì mọi người sẽ biết là nó là những tấm đan bê tông mà nó sẽ khoảng chừng 2 mét, nó sẽ có một cái rãnh nhỏ, còn mới một tấm đan bê tông nữa 2 mét nó có một cái rãnh nhỏ. Thì những cái rãnh như vậy là để làm cho bê tông cho nó vững chắc, chứ còn nguyên một mảng bê tông lớn thì nó sẽ bị giòn và nó nứt, nó bể đó. Thì khi mà mình chạy xe mà mình qua những cái rãnh đó nó sẽ cứ cành thì cái phuộc mà không ok, cái lớp mà cũng không ok á, là mình sẽ rất là mệt. Tất cả những cái gì mà nó xấu với mặt đường là nó đẩy hết lên người mình hết, là mà anh em mình cảm nhận được hết á. Đó, thì cái xe nó lướt đi rất là êm, mà mình có cảm giác như là cái xe mình vẫn có cảm nhận được là cái xe nó đang nảy ở trên cái đường đó, nhưng mà những cái dao động lực nó không có lên tới người mình, nó không có xốc lên lưng mình, không có xốc lên cái hông của mình, không có xốc lên cái cơ thể của mình, mà mình biết được là cái xe mình nó đang gọi là xử lý như vậy ở trên cái đường xấu như vậy ha. Đó, và tiếp theo khi mà anh em mình đi sâu hơn vào trong cái bãi thùng, tới một cái đoạn đường mà và sau khi đi ở cái tấm đường bê tông đan đó thì mình mới đang đi sâu vào trong hơn nữa. Ở trong bãi thùng thì có một cái đoạn đường là vẫn chưa xây xong, nó vẫn gọi là ven cái núi á, ven đồi á mọi người, còn đá cục bự thì mình đi vượt qua cũng rất là dễ dàng, ok. Nhưng mà đến một cái đoạn nhỏ nữa là dốc hơi đứng và đi khoảng 10 mét nữa toàn là đá cục không, sẽ tới được cái bãi camping ở bãi thùng luôn. Nhưng mà anh em mình không dám xuống, tại vì lúc đó xe mình đang chở đồ rất là chiều, khá là nặng đồ của mình, tại vì bữa đó là tụi mình đã vác đồ lên xe từ Vĩnh Hy trên đường di chuyển về Đà Lạt rồi, tức là bao nhiêu đồ đạc mà mình vác lên xe hết rồi. Cũng như là mình lúc đó mình vác thêm cả giỏ đồ quần áo này kia của bà chồng anh Nguyên này kia thứ, nên hôm nay là xe mình chở rất là nhiều đồ, rất là nặng, nên mình không có liều để mà mình đi cái đường xấu như vậy xuống tới dưới đó. Tại vì bản thân mình thì thứ nhất là kỹ năng lái xe của mình khi mà đi những cái đường xấu như vậy, kỹ năng của mình chưa có tốt nên mình cũng không dám xuống. Cái thứ hai là mình đã từng bị ngã con nít ở trong Đà Lạt cái chuyến đi trước đó với anh Nguyên hồi đầu năm, cũng trong cái cung đường nó xấu giống y chang như vậy nên mình biết nó như thế nào. Và thêm cái thứ ba là mình tự lượng sức mình, vì nó quá nhiều đồ nên mình biết là mình không có mang như vậy, mà không có đi như vậy được. Và phần lớn những anh em mà nếu như đi off-road, đi những cái đường như vậy, những cái cung đường như vậy, họ sẽ chỉ đi cái mình không của họ và cái xe không thôi, không có thồ thêm bất cứ hàng hóa gì để mà bay những cái đường đó hết ha anh em ha. Đó. Còn nếu như mà mình lúc đó đi những cái xe nhỏ xíu như Rimway hay của những cô chú mà đi xuống dưới đó camping á, thì cái xe nó nhẹ, nó nhỏ, mình đủ luồn lách được, xuống mình chống, mình dắt nó xuống từ từ cũng được nữa, thì nó là một câu chuyện khác ha anh em. Rồi một cái ưu điểm nho nhỏ thôi, anh em có thể độ được, nhưng mà zin của nó có đây là cái móc, cái khóa thắng nè, nó có rất là nhiều nóc ha. Đó, mình đang để cái nóc thấp nhất thôi, ngay một cái dốc thì anh em nhìn có thể thấy là như anh Ráp là phải gọi là đạp thắng nè, cả thắng chân lẫn bóp cái thắng tay trước nè, còn mình không cần gì hết, chân cũng rất là thoải mái, tuy có khóa thắng rồi, rất là tiện luôn. Đó, một cái nho nhỏ thôi nhưng mà mình rất là thích luôn, nó rất là thực tế trong cái công việc mà mình di chuyển hàng ngày. Và thêm một cái thói quen của mình khi mà sử dụng cái thắng tay này, đó chính là nếu như mà
phần lớn là giống như là mình có thói quen giống như mình đi xe công tay á mọi người, là trước khi di chuyển lúc nào mình cũng bóp hết 2 thắng rồi mình mới đề ga, rồ ga lên từ từ để xe chớm lên đi thì mình mới nhả thắng ra để xe đi. Cho nên nó vô tình là một cái thói quen rất là tốt cho cái thắng tay này, để mà khi mà mình bóp nhẹ vậy nó sẽ bật cái thắng tay ra và xe mình di chuyển tiếp nó không có bị kẹt bố. Còn có một vài anh em đã từng comment là quên mất khi mà mình kẹp vô như vậy xong mình rồ ra mình đi luôn, mình rồ ga đi luôn, cái ở cái mức nhẹ nhất á thì xe nó vẫn di chuyển được, nhưng mà giống như nó bóp thắng hờ á, đi hồi giống như bị cháy bố khét lẹt luôn đó. Thì cũng may mắn do cái thói quen của mình nên mình đỡ được cái phần này. Thì cái chỗ này anh em cũng lưu ý nha, nếu như anh em mà sử dụng cái này á thì theo mình nghĩ là mọi người nên tập cái thói quen giống như mình để cho nó đảm bảo an toàn cho cái phần thắng tay này nha anh em nha. Đó. Ok anh em, thì một cái điểm lưu ý tiếp theo nữa mà mọi người hay rất là hỏi mình về chiếc xe này là nó có hao xăng hay không. Thì mình không có đo một cách chi tiết chính xác cụ thể đến từng ml xăng hay như thế nào ha mọi người ha. Thì mình chỉ đo hòm thôi. Thì với cái tour vừa rồi mình đi với anh Nguyên là Sài Gòn, Vĩnh Hy, Đà Lạt vọn vẹn đâu đó là khoảng 1000 cây số, thì mình tiêu hao hết 2 bình xăng ha mọi người ha. Mình đổ đầy bình 2 lần. Thì quy ra thì cái con này theo công bố của nhà sản xuất là một bình xăng của nó là khoảng tầm 17 lít đến 17 lít rưỡi, khoảng tầm đó. Thì 2 bình nó sẽ khoảng tầm 34 lít. Thì nếu như 34 lít cho 1000 cây số thì quy ra là trung bình là khoảng tầm 3 lít 4 cho 100 cây. Thì 3 lít 4 cho 100 cây thì nó hòm đó là khoảng 30 cây cho 1 lít ha mọi người ha. Thì nếu như với một con xe 368 phân khối như thế này mà 3 lít 4 cho 100 cây thì đi một lít đi được khoảng 30 cây, thì theo mình thì nó cũng không có quá hao xăng ha mọi người. Do hồi trước mình đi con X Max thì cũng theo như cái cách mình chạy cũng là cái cung đường nó cũng như vậy thôi, thì nó là khoảng tầm 3 lít 3 cho 100 cây rồi. Đó, thì với con này X500 thì nó cũng hòm lại tầm 3 lít 4, 3 lít rưỡi cho 100 cây. Thì đó là do thứ nhất một phần là xe Eurodrive xong, với một phần thứ hai là xe mới này kia cái thứ nè. Xe mình không hẳn là Eurodrive xong nữa mà cơ bản thì hòm thì nó là như vậy thôi ha mọi người ha. Đó, thì cung đường mà tụi mình đi cũng đi tàn có 50-60 thôi, rồi đa số đi đường đèo, đường núi này kia các thứ, cho nên cái việc mà thóc ga kéo xe lên này kia thứ nó cũng nhiều, thì nó cũng sẽ làm cho xe nó tốn xăng hơn một tí ha anh em ha. Ok, thì thêm một cái mà mình rất là thích ở con này đó chính là cảm biến áp suất lốp zin của xe, là cảm biến ngoài luôn nha anh em nha. Ủa không, lộn, cảm biến trong nha anh em. Thì cảm biến trong là nó nằm ở trong cái vành luôn. Thì khi mà mình muốn bơm bánh xe mình chỉ cần mở cái van ra mình bơm thôi, nó giống như xe ô tô vậy đó mọi người. Thì với bản thân mình thì mình rất là thích cái cảm biến trong này. Tại vì về bản thân mình sẽ có thể gọi là xác định luôn, tuy chiếc xe này là enduro, nó dùng để đi rất là nhiều cái địa hình khác nhau và đi off-road được này kia thứ, đi những cái đường xấu thiệt là xấu vẫn đi được. Nhưng mà với kỹ năng lái xe của mình và cái của mình thì mình sẽ không có đi những cái cung đường đó, cho nên mình cũng chỉ đa số là đi phố, rồi đi một vài cái cung đường gọi là hơi xấu một xíu thôi. Cho nên là cái việc cảm biến áp suất lốp đặt bên trong nó sẽ không có vấn đề gì hết. Nhưng mà việc cảm biến trong như vậy, khi mà mình mở van ra mình bơm bánh xe nó rất là tiện lợi luôn. Còn nếu như mà là cảm biến áp suất lốp ngoài gắn riêng, giống như là những cái cảm biến áp suất lốp của Chigi hay là Absolute Rider, thì mình cũng đã từng có chia sẻ, nó sẽ có một cái nhược điểm là mình cần phải có một cái tool riêng của nó để mình mở cái cảm biến ra trước khi mình bơm bánh xe ha anh em. Thì nếu như lỡ mà mình đi tour hay như thế nào đó dọc đường mà mình quên mất cái tool đó thì là sẽ rất là khó xử để mà mở cái cảm biến ra anh em. Thì đó, nó sẽ là một cái mà mọi người cân nhắc. Với mình thì mình rất là thích như thế này ha. Rồi tiếp theo thì cái phần hệ thống điện, thì theo như anh em cũng từng hỏi mình rất nhiều và mình cũng cảm thấy là cái hệ thống điện nó rất là ok ha mọi người. Khi mà vừa rồi tuy là mình test một cái cung đường ngắn trên đoạn đường sát có thể là chưa đủ, gọi là chưa đủ khả thi, chưa đủ gọi là chứng minh là cái dàn điện của con này nó ổn định. Thì như cái tour vừa rồi mọi người xem, mọi người có thể thấy là mình chạy xuyên đêm
cả ngày đi lẫn ngày về. Chuyến đi mình chạy xuyên đêm ra tới Phan Thiết, chuyến về là mình chạy luôn bắt đầu từ Đà Lạt về vô đèo Đại Ninh, chưa lên tới đèo Đại Ninh nữa là tụi mình mình đã xuyên đêm, vô đêm là mình xuyên đêm về tới Sài Gòn luôn, là liên tục 6 tiếng đồng hồ ban đêm trên cái đèo Đại Ninh đó. 6 tiếng đồng hồ chạy liên tục tùy, mở đèn cho sáng liên tục tùy. Và xe mình là xe dẫn đoàn nha anh em, tức là mình mở luôn cả coast lẫn pha đó, thì mở liên tục như vậy nguyên một cái đoạn đường. Rồi sạc điện thoại không dây, cái công suất nó cũng khá là tốn cái công suất của xe nè, 15W nè. Đó thì điện nó vẫn lanh quanh ở mức là 13.9. Khi mà mình mở đèn chợ sáng luôn nha anh em, và mở pha thì nó khoảng tầm 13.8. Thì điện của mình sẽ chỉ tuột một tí xíu khi mà cái quạt tản nhiệt của nó chạy, cái quạt tản nhiệt của nó kêu nó chạy. Thì cái con này bản V2 này, theo thông tin mình tìm hiểu mình được biết là cái quạt tản nhiệt của nó đã bự hơn rất nhiều so với bản V1, cho nên cái tiếng quạt sẽ kêu khá là to nè, và nó tốn khá là nhiều điện, đâu đó khoảng tầm 0.4V trên cái đồng hồ mình báo. Tức là nếu như đó thông tin anh em cũng nên lưu ý nha mọi người ha. Thì là gì, là khi mà mình mở full hết trên xe như vậy, và khi mà trong quá trình chạy mà nó có chạy cái quạt tản nhiệt thì cùng lắm nó vẫn xuống đâu đó khoảng tầm 13.5 thôi, nó vẫn rất là ok, vẫn không có vấn đề gì hết. Còn khi mà mình dừng xe một chỗ, mình mở đèn luôn cái giờ sáng thì mình không có mở pha thôi, sạc điện thoại không dây, rồi quạt tản nhiệt nó có chạy đi chăng nữa thì khi mà để guarantee thì nó cũng đâu đó khoảng tầm 13.7, 13.8 ha mọi người ha. Tức là cái điện áp của nó rất là ổn định, rất là ok. Và mình cảm thấy là ôi, những cái lời đồn đại này kia thứ gọi là không còn nghĩa lý gì hết về cái con xe này ha mọi người. Nó thật sự mà nói là nó rất là ok luôn. Đó, thì thêm một thông tin cho anh em biết là cái điện của nó sẽ là như vậy ha. Và có thêm một điều đặc biệt mà không biết mọi người để ý hay không, nhưng mà ở những cái xe trước của mình là không có. Trên người bạn Zontec 368G này, đó chính là nó có một cái hệ thống như thế nào đó gọi là để bảo vệ bình, bảo vệ điện, bảo vệ hệ thống điện của xe. Là khi mà mình mở điện xe nhưng không có đề máy không gì hết thì toàn bộ tất cả hệ thống đèn sẽ tự tắt. Nó sẽ tự tắt hết nha anh em, và bộ hệ thống đèn sẽ tự tắt. Khi mà mình chỉ cần tắt động cơ là đèn sẽ tự tắt hết. Và nếu như mà anh em còn để cái điện thoại trên cái giá đỡ điện thoại, chỉ cần một tí xíu thôi, điện áp nó dưới 12.7V trên đồng hồ zin của xe báo, thì xe sẽ tự tắt điện để gọi là ngắt luôn cái vấn đề gọi là sạc không dây đó, để bảo vệ cái mạch của xe, cũng như là không có bị gọi là tình trạng gọi là sụp nguồn, không đề máy được hay như thế nào ha mọi người ha. Đó là một cái điểm mà mình rất là ưng ý trên con xe này. Thì đây cơ bản thì cái clip này là theo mình nghĩ đến cái thời điểm này, những cái thông tin mà mình chia sẻ cho mọi người, mình nghĩ là đã đủ để mọi người có cái nhìn khách quan nhất, cũng như là đầy đủ thông tin nhất để mà biết được là con xe này nó có những cái ưu điểm gì, những cái gọi là nhược điểm gì. Thật sự mà nói nhược điểm, tuy gọi là nhược điểm thôi, nhưng mà như mọi người thấy mình chia sẻ bây giờ thì nó cũng không hẳn là nhược điểm, mà nó chỉ là một cái vài điểm cần lưu ý khi mà mình lựa chọn con xe này, cũng như là mua thêm đồ chơi lặt vặt gì này kia cho con xe này ha anh em ha. Đó, thì hy vọng là mọi người sau khi xem clip này xong, mọi người sẽ có thêm được nhiều thông tin bổ ích để mà thứ nhất là nếu như anh em nào có đang lăn tăn chơi cái con này thì có được thông tin để có thể quyết định cho cái lựa chọn của mình. Còn thứ hai thì anh em nào mà còn có những cái định kiến về xe Trung Quốc thì trước mắt với cái hiện tại thì cũng coi như cho mọi người thêm một cái thông tin để mọi người mở mang tầm mắt hơn, và biết đâu được sau này mọi người sẽ chuyển sang thích chơi Zontec này như thế nào đó. Bởi vì bản thân mình trước đây, anh em nếu như đã coi những cái clip trước của mình đã từng có một cái clip chia sẻ là mình không có tin tưởng xe Trung Quốc, và mình gọi là mình có thành kiến với xe Trung Quốc luôn đó. Nhưng bây giờ thì sao, mình vẫn sở hữu em nó, thì nói chung thì cân nhắc giữa mọi thứ này kia thứ thì nó sẽ ok ha mọi người ha. Với mình ở thời điểm này, em nó hoàn toàn xứng đáng với giá tiền và giá trị mà của nó mang lại cho mình. Còn tiếp theo thì đương nhiên vẫn sẽ cần phải một khoảng thời gian để mình sử dụng nó lâu dài này kia thứ, để xem về độ bền này kia cái thứ như thế nào ha mọi người ha. Ok, quên chia sẻ với anh em thêm một cái, mình đã tìm được một cái trợ thủ rất là đắc lực cho mình trong cái việc di chuyển con xe này ha mọi người ha. Đó chính là một cái đôi dép cao su, đế cũng khá là dày đó, anh em thấy nè,
mình đi chống nghiêng thì mình gọi là để thẳng đúng không, bây giờ mình gạt chân chống nghiêng lên nè, nó để cũng rất là thoải mái bình thường ha anh em, không có còn nhón nhiều như trước nữa. Rồi giờ nghiêng nhẹ tí xíu thôi là full bàn chân rồi. Mà mình test đôi dép này là 2 tour, một tour đi Rodai và cái tour vừa rồi 1000 cây luôn đó, cho nên cảm thấy là nó rất là ok. Thì chia sẻ thêm cho anh em nào mà gọi là giống như mình là chân hơi ngắn, đùi hơi to, nó gấn hai bên không có ôm sát vô được, bắt buộc phải bè, thì mình có thể tham khảo cái đôi dép này để mà mọi người có thể mua về để mang nha. Đó thì những cái sản phẩm mà mình sử dụng trong suốt cái quá trình đi du lịch cũng như là quay vlog này kia thứ thì mình cũng có chia sẻ, mình cũng có đính kèm thêm ở cái phần link sản phẩm của video của mình, thì anh em nào có nhu cầu thì có thể tham khảo mua, thì mình sẽ được một tí gọi là 5-3 ngàn gì đó tiền affiliate chẳng hạn, cà phê này kia thôi đó. Nhưng mà kiểu như là share với mọi người những cái đó, cái mà mình mua thì cái tiền hoa hồng nó không thật sự nó không có bao nhiêu hết, nhưng mà để mọi người có thể mua được chính xác cái món mà mình đang sử dụng, cái mà mình đang nói tới cho mọi người ha mọi người ha. Rồi ok, bây giờ thì bye bye. Rồi bây giờ thì xin chào tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Hãy nhớ like, share và subscribe kênh để ủng hộ mình, cũng như là video tiếp theo mình sẽ làm là chia sẻ cảm giác lái của mình trên chiếc xe này và con Xpac 300, một cái dòng xe mà anh em cũng rất là quan tâm. Ok, và bây giờ thì bye bye.